Làm giàu từ mô hình nuôi cá trình trong bể xi măng tại nhà. Bí quyết thành công. 1. Giới thiệu về loài cá trình. Xin chào bà con. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về một mô hình nuôi cá rất thú vị và mang lại hiệu quả kinh tế cao, đó là nuôi cá trình trong bể xi măng. Trước tiên, hãy cùng tôi khám phá xem cá trình là loài cá như thế nào nhé. Cá trình là một loài cá nước ngọt thuộc họ Anguillidae. Đây là loài cá có thân dài, hình trụ, trông giống như lươn nhưng có vảy nhỏ li ti trên da. Cá trình thường sống ở các vùng nước ngọt như sông, suối, hồ, đầm lầy, nhưng chúng cũng có khả năng thích nghi với môi trường nước lợ. Điều đặc biệt là cá trình có vòng đời rất độc đáo, chúng sinh sản ở biển, sau đó cá con di cư vào nước ngọt để trưởng thành, rồi lại quay về biển khi đến tuổi sinh sản. Về giá trị kinh tế, cá trình được xem là vàng ròng trong ngành thủy sản. Thịt cá trình thơm ngon, dai, giàu dinh dưỡng, đặc biệt chứa nhiều protein, omega 3 và các loại vitamin A, vitamin B và vitamin D. Ở Việt Nam, cá trình rất được ưa chuộng trong các nhà hàng cao cấp. Giá bán thương phẩm dao động từ 200.000 đến 300.000 đồng trên 1 kg, thậm chí có thời điểm lên tới 400.000 đồng trên 1 kg tùy theo kích cỡ và chất lượng. Không chỉ vậy, cá trình còn là mặt hàng xuất khẩu tiềm năng sang các thị trường như Nhật Bản, Hàn Quốc, Trung Quốc. Những nơi coi cá trình là món ăn bổ dưỡng và sang trọng. Vậy tại sao chúng ta nên chọn nuôi cá trình trong bể xi măng? Đơn giản thôi, mô hình này phù hợp với những hộ gia đình không có diện tích ao hồ lớn, dễ quản lý, kiểm soát môi trường và dịch bệnh, đồng thời mang lại năng suất cao nếu làm đúng kỹ thuật. Bây giờ, hãy cùng tôi đi vào chi tiết từng bước để nuôi cá trình thành công nhé. 2. Mô hình các bước nuôi cá trình trong bể xi măng. Để nuôi cá trình trong bể xi măng, chúng ta cần thực hiện 5 bước cơ bản. Tôi sẽ giải thích từng bước để bà con dễ hình dung và bắt tay vào làm. Bước 1. Chuẩn bị bể nuôi. Đầu tiên, bạn cần xây dựng bể xi măng. Bể nuôi cá trình nên có hình chữ nhật, diện tích tối thiểu từ 10 đến 15 m², độ sâu khoảng 1,2 đến 1,5 m. Nếu bạn nuôi với quy mô lớn để kinh doanh, có thể xây bể 20 đến 30 m² hoặc nhiều bể nhỏ ghép lại, giữa các bể có lối đi rộng khoảng 0,5 m để tiện chăm sóc. Kết cấu bể, nền bể cần láng xi măng mịn, nghiêng nhẹ 5 đến 10% về phía ống thoát nước để dễ vệ sinh. Tường bể cũng phải láng mịn để tránh cá bị trầy xước khi bơi. Đáy bể, bạn rải một lớp cát dày 5 đến 10 cm làm lớp đệm, vừa bảo vệ da cá vừa giúp lọc nước tự nhiên. Hệ thống nước, cá trình thích nước chảy nhẹ, giống môi trường tự nhiên của chúng. Bạn cần lắp hệ thống cấp nước và thoát nước, đảm bảo nước trong bể luôn sạch. Nếu có điều kiện, hãy dùng hệ thống tuần hoàn khép kín để tiết kiệm nước và duy trì chất lượng. Mái che, bể nên có mái che bằng tôn hoặc lưới để tránh nắng gắt và mưa lớn, vì cá trình ưa bóng tối và sợ ánh sáng mạnh. Bước 2. Xử lý bể trước khi thả giống. Sau khi xây xong, bể mới cần được xử lý để loại bỏ mùi xi măng và ổn định môi trường. Bạn ngâm bể với nước sạch trong 5 đến 7 ngày, thay nước 2 đến 3 lần. Sau đó, bón vôi bột khoảng 7 đến 10 kg trên 100 m² để khử trùng và điều chỉnh độ pH về mức 6,5 đến 7,5 mức lý tưởng cho cá trình. Bước 3. Chọn và thả giống. Cá trình giống là yếu tố quyết định thành công. Bạn nên mua giống từ các trại uy tín, chọn những con khỏe mạnh, bơi nhanh, không trầy xước, kích cỡ đồng đều, 10 đến 15 g trên một con hoặc dài 10 đến 15 cm. Mật độ thả tùy thuộc vào quy mô. Nuôi thương phẩm thông thường, 20 đến 25 con trên 1 m². Nuôi mật độ cao với công nghệ hiện đại, 50 đến 100 con trên 1 m². Trước khi thả, tắm cá giống bằng nước muối 2 đến 3% trong 10 đến 15 phút để sát trùng. Thả cá vào sáng sớm hoặc chiều mát, ngâm túi cá trong bể 15 đến 20 phút để cá thích nghi với nhiệt độ nước, rồi mới thả ra. Bước 4. Chăm sóc và quản lý. Đây là giai đoạn quan trọng nhất. Bạn cần theo dõi cá hàng ngày, đảm bảo nước sạch, thức ăn đủ chất và phòng ngừa bệnh tật. Tôi sẽ nói chi tiết hơn ở phần quy trình kỹ thuật. Bước 5. Thu hoạch. Sau 8 đến 12 tháng nuôi, tùy giống và cách chăm sóc, cá trình đạt trọng lượng 0,8 đến 1,2 kg trên một con là có thể thu hoạch. Bạn tháo nước, dùng lưới bắt cá hoặc tát bể để thu toàn bộ. Thời điểm thu hoạch lý tưởng là vào mùa đông, tháng 11 đến tháng 1, khi cá khỏe và tỷ lệ sống cao. 3. Quy trình kỹ thuật chi tiết. Bây giờ, chúng ta đi sâu vào quy trình kỹ thuật để nuôi cá trình trong bể xi măng nhé. Tôi sẽ chia thành các phần nhỏ để bà con dễ theo dõi. Thiết kế và xây dựng bể. Như đã nói ở bước 1, bể cần diện tích 10 đến 30 m², sâu 1,2 đến 1,5 m.
Một số lưu ý kỹ thuật. Hệ thống oxy, cá trình có thể sống ở môi trường oxy thấp nhờ cơ quan hô hấp phụ, nhưng để tăng năng suất, bạn nên lắp máy sục khí, duy trì oxy hòa tan 5 đến 7 mg trên lít. Nơi trú ẩn, cá trình thích trốn trong hang, bạn có thể đặt ống nhựa PVC, đường kính 10 đến 15 cm, dài 30 đến 50 cm hoặc gạch rỗng dưới đáy bể, chiếm 20 đến 30% diện tích đáy. Nguồn nước, nước sạch, không ô nhiễm, nhiệt độ 22 đến 32 độ C là tốt nhất. Nếu dùng nước giếng, kiểm tra độ pH và kim loại nặng trước khi bơm vào bể. Chọn giống và thả giống. Tiêu chí chọn giống, cá giống khỏe, bơi thành đàn, màu sắc bóng mượt, thường là màu nâu hoặc xanh đậm, tránh mua cá bị dị tật, chậm chạp. Mật độ, với bể 15 m², bạn thả 300 đến 375 con, 20 đến 25 con trên 1 m². Nếu dùng hệ thống oxy tốt, có thể tăng lên 750 đến 1.500 con, 50 đến 100 con trên 1 m². Thời điểm thả vào tháng 2 đến 3 để cá phát triển qua mùa hè và thu hoạch vào cuối năm. Quản lý thức ăn. Cá trình ăn tạp, nhưng trong bể xi măng, bạn nên dùng thức ăn công nghiệp để đảm bảo dinh dưỡng và dễ quản lý. Loại thức ăn viên dành riêng cho cá trình, đạm 40 đến 45%, kết hợp cá tạp, tôm, ốc băm nhỏ. Nếu tự làm, trộn bột cá, bột đậu nành, cám gạo với tỷ lệ đạm 40%. Lượng thức ăn, 2 đến 3% trọng lượng cá trên một ngày. Ví dụ, bể 15 m² với 300 con, mỗi con 100 g, tổng 30 kg cá, bạn cho ăn 0,6 đến 0,9 kg thức ăn trên một ngày. Thời gian cho ăn, cá trình hoạt động mạnh vào ban đêm, nên cho ăn từ 18 đến 19 giờ. Giải thức ăn trên khay tre đặt dưới nước 5 đến 10 cm để dễ quan sát. Quản lý chất lượng nước. Thay nước, tháng đầu, thay 30 đến 50% nước mỗi 2 đến 3 ngày. Từ tháng thứ 2, thay 50 đến 70% nước mỗi tuần. Nếu dùng hệ thống tuần hoàn, chỉ cần bổ sung nước mới khi cần. Kiểm tra thông số, độ pH 6,5 đến 7,5, oxy 5 đến 7 mg trên lít, nhiệt độ 22 đến 32 độ C. Dùng máy đo hoặc que thử để kiểm tra hàng tuần. Vệ sinh, loại bỏ thức ăn thừa, chất thải dưới đáy bể bằng cách hút hoặc xả nước. Phòng và trị bệnh. Cá trình ít bệnh, nhưng trong môi trường bể, bạn cần chú ý. Bệnh nấm, dấu hiệu là đốm trắng trên da, trị bằng cách ngâm cá trong dung dịch muối 3% hoặc thuốc kháng nấm 1 ml trên 1 mét khối trong 10 phút. Bệnh ký sinh trùng, cá ngứa, bơi bất thường, dùng thuốc trừ ký sinh như copper sulfat 0,5 đến 1 gam trên 1 mét khối. Phòng bệnh, định kỳ bổ sung vitamin C, men tiêu hóa vào thức ăn, giữ nước sạch. Phân cỡ và thu hoạch. Phân cỡ, sau mỗi tháng, phân loại cá lớn và nhỏ để nuôi riêng, tránh cá lớn ăn cá nhỏ. Ngưng cho ăn 1 đến 2 ngày trước khi phân cỡ. Thu hoạch, cá đạt 0,8 đến 1,2 kg trên một con sau 8 đến 12 tháng. Một bể 15 m² với 300 con, năng suất trung bình 240 đến 360 kg, giá bán 250.000 đồng trên 1 kg, thu về 60 đến 90 triệu đồng trên một vụ. 4. Bí quyết thành công. Để nuôi cá trình trong bể xi măng đạt hiệu quả cao, không chỉ cần làm đúng kỹ thuật mà còn phải có những mẹo riêng để tối ưu hóa năng suất và lợi nhuận. Dưới đây là các bí quyết chi tiết mà tôi đúc rút từ kinh nghiệm thực tế và tham khảo từ những người nuôi thành công. Bà con hãy ghi nhớ để áp dụng nhé. Chọn giống chất lượng. Đầu tư ban đầu quyết định tất cả. Chọn giống là bước quan trọng nhất, vì giống tốt sẽ giúp cá lớn nhanh, ít bệnh và tỷ lệ sống cao. Đừng ham rẻ mà mua cá giống trôi nổi ngoài chợ, vì những con cá này thường yếu, dễ nhiễm bệnh hoặc không đồng đều kích cỡ. Bạn nên đến các trại giống uy tín, ví dụ như ở Đồng Tháp, An Giang hoặc Cần Thơ, những nơi nổi tiếng cung cấp cá trình giống chất lượng. Khi chọn, hãy quan sát. Cá bơi nhanh, linh hoạt, không lờ đờ. Thân cá bóng mượt, không có vết chảy xước hay đốm lạ. Kích cỡ đồng đều, khoảng 10 đến 15 g trên một con hoặc dài 10 đến 15 cm. Ví dụ, nếu bạn thả 300 con giống tốt với tỷ lệ sống 85 đến 90%, bạn sẽ thu được 255 đến 270 con sau 10 tháng. Nhưng nếu mua giống kém, tỷ lệ sống chỉ còn 50 đến 60%, tức là mất gần nửa đàn, rất lãng phí. Duy trì nước sạch, lá phổi của bể nuôi. Cá trình có thể sống trong môi trường oxy thấp, nhưng nước bẩn sẽ làm cá stress, chậm lớn và dễ mắc bệnh nấm, ký sinh trùng. Bí quyết là bạn phải giữ nước sạch liên tục.
Thay nước đều đặn, tháng đầu thay 30 đến 50% nước mỗi 2 đến 3 ngày, từ tháng thứ 2 thay 50 đến 70% mỗi tuần. Nếu có điều kiện, đầu tư hệ thống lọc tuần hoàn để giảm công thay nước, chỉ cần bổ sung 10 đến 20% nước mới mỗi tuần. Kiểm tra thông số, dùng que thử hoặc máy đo để kiểm tra pH 6,5 đến 7,5, oxy hòa tan 5 đến 7 mg trên lít và nhiệt độ 22 đến 32 độ C, ít nhất một lần trên một tuần. Nếu pH xuống dưới 6, bón thêm 1 đến 2 kg vôi bột trên 10 m2 để điều chỉnh. Loại bỏ chất thải, dùng ống hút hoặc xả đáy để hút thức ăn thừa, phân cá mỗi 2 đến 3 ngày, tránh để chất hữu cơ tích tụ gây ô nhiễm. Tôi từng thấy một người nuôi ở Long An chỉ vì lười thay nước mà cá chết hàng loạt, mất trắng 50 triệu đồng. Vậy nên, đừng xem nhẹ việc này nhé. Cho ăn đúng cách, tiết kiệm mà hiệu quả. Cá trình ăn tạp, nhưng nếu cho ăn sai cách, bạn vừa tốn tiền vừa làm bẩn nước. Bí quyết là chọn thức ăn phù hợp, dùng thức ăn viên công nghiệp có hàm lượng đạm 40 đến 45%, giá khoảng 25.000 đến 30.000 đồng trên 1 kg. Nếu tự làm, trộn bột cá 60%, cám gạo 20%, bột đậu nành 15% và vitamin C 5% để đảm bảo dinh dưỡng. Lượng vừa đủ, chỉ cho ăn 2 đến 3% trọng lượng cá trên một ngày. Ví dụ, bể 15 m2 với 300 con, mỗi con 200 g, tổng 60 kg, bạn cho 1,2 đến 1,8 kg thức ăn trên một ngày. Đừng cho quá nhiều, vì thức ăn thừa sẽ làm nước đục. Thời gian cố định, cá trình hoạt động mạnh vào ban đêm, nên cho ăn từ 18 đến 19 giờ. Đặt khay tre dưới nước 5 đến 10 cm để kiểm tra lượng ăn, sau 1 đến 2 giờ nhấc khay lên loại bỏ thức ăn thừa. Một người nuôi ở Tiền Giang chia sẻ với tôi rằng, nhờ cho ăn đúng giờ và đúng lượng, anh ấy giảm được 20% chi phí thức ăn mà cá vẫn lớn đều, mỗi con đạt 1 kg sau 10 tháng. Theo dõi sát sao, phát hiện sớm, xử lý nhanh. Nuôi cá trình không khó, nhưng bạn phải để mắt đến chúng hàng ngày. Mỗi ngày dành 10 đến 15 phút quan sát. Cá bơi có bình thường không? Nếu thấy cá lờ đờ, nổi đầu hoặc cọ mình vào thành bể, có thể nước bẩn hoặc cá bị bệnh. Da cá có đốm trắng, vết loét không? Đây là dấu hiệu của nấm hoặc ký sinh trùng. Thức ăn có thừa nhiều không? Nếu thừa, giảm lượng ngay để tránh lãng phí. Khi phát hiện vấn đề, xử lý ngay, tắm muối 3% cho cá bị bệnh, thay nước nếu nước đục, bổ sung vitamin C nếu cá yếu. Một lần tôi quên kiểm tra bể 3 ngày, kết quả là nước đục, cá chết mất 10 con, đây là bài học nhớ đời. Kiên nhẫn và đầu tư dài hạn. Cá trình lớn chậm hơn cá lóc, cá trê phải mất 8 đến 12 tháng mới đạt 0,8 đến 1,2 kg trên một con. Nhưng bù lại, giá bán cao gấp 3 đến 4 lần, 250.000 đến 300.000 đồng trên 1 kg. Vì vậy, đừng nản nếu thấy cá lớn chậm. Hãy xem đây là khoản đầu tư dài hạn. Một người nuôi ở Cần Thơ từng nói với tôi, nuôi cá trình giống như trồng cây, chăm tốt thì hái quả ngọt. 5. Một số mô hình hiệu quả kinh tế, năng suất cao. Dưới đây là các mô hình nuôi cá trình trong bể xi măng đã thành công tại Việt Nam, kèm dẫn chứng thực tế để bà con tham khảo và học hỏi. 1. Mô hình hộ gia đình nhỏ, anh Nguyễn Văn Hùng, Đồng Tháp. Địa điểm, xã Tân Thuận Tây, thành phố Cao Lãnh, Đồng Tháp. Quy mô, 2 bể xi măng, mỗi bể 10 m2, thả 200 con trên một bể, tổng 400 con. Kỹ thuật, anh Hùng dùng thức ăn viên công nghiệp, thay nước 50% mỗi tuần, lắp thêm ống PVC làm nơi trú ẩn cho cá. Anh kiểm tra nước bằng que thử pH sau mỗi 5 ngày. Kết quả, sau 10 tháng, thu hoạch 320 kg, tỷ lệ sống 80%, cá đạt 0,8 đến 1 kg trên một con. Giá bán 260.000 đồng trên 1 kg, doanh thu 83,2 triệu đồng. Trừ chi phí giống 15 triệu, thức ăn 25 triệu, nước và điện 5 triệu, anh lãi khoảng 38 triệu đồng. Điểm nổi bật, mô hình này phù hợp với hộ gia đình ít vốn, tận dụng sân nhà, không cần diện tích lớn. 2. Mô hình thương phẩm lớn, Hợp tác xã Thủy sản An Phú, An Giang. Địa điểm, xã An Phú, huyện Châu Thành, An Giang. Quy mô, 10 bể, mỗi bể 20 m2, thả 800 con trên một bể, tổng 8.000 con, mật độ 40 con trên 1 m2. Kỹ thuật, hợp tác xã dùng hệ thống sục khí, thức ăn tự chế từ cá tạp và bột đậu nành, thay nước 70% mỗi tuần. Họ phân cỡ cá sau mỗi 2 tháng để tránh hao hụt. Kết quả, sau 12 tháng, thu hoạch 6.400 kg, tỷ lệ sống 80%, cá đạt 0,8 đến 1,2 kg trên một con.
giá bán 280.000 đồng trên 1 kg, doanh thu 1,79 tỷ đồng. Trừ chi phí, giống 120 triệu, thức ăn 400 triệu, vận hành 100 triệu, lãi dòng 1,17 tỷ đồng. Điểm nổi bật, mô hình này đã xuất khẩu cá trình sang Hàn Quốc, chứng minh tiềm năng kinh tế cao khi nuôi quy mô lớn. 3. Mô hình công nghệ cao, trang trại anh Lê Minh Tuấn, Long An. Địa điểm, xã Long Trì, huyện Châu Thành, Long An. Quy mô, 3 bể, mỗi bể 30 m², thả 1.500 con trên một bể, tổng 4.500 con, mật độ 50 con trên 1 m². Kỹ thuật, anh Tuấn đầu tư hệ thống lọc nước tuần hoàn, trị giá 150 triệu, dùng thức ăn viên đạm 45%, lắp máy sục oxy chạy 24/7. Anh còn bổ sung men vi sinh định kỳ để cải thiện chất lượng nước. Kết quả, sau 11 tháng, thu hoạch 3.825 kg, tỷ lệ sống 85%, cá đạt 0,8 đến 1 kg trên một con, giá bán 300.000 đồng trên 1 kg, doanh thu 1,15 tỷ đồng. Trừ chi phí, giống 70 triệu, thức ăn 250 triệu, vận hành 80 triệu, hệ thống 150 triệu, lãi 600 triệu đồng. Điểm nổi bật, dù chi phí ban đầu cao, mô hình này tiết kiệm nước, tăng năng suất và phù hợp với xu hướng nuôi bền vững. 4. Mô hình kết hợp, chị Trần Thị Lan, Tiền Giang. Địa điểm, xã Tân Phú Đông, thành phố Gò Công, Tiền Giang. Quy mô, 4 bể, mỗi bể 15 m², thả 450 con trên một bể, tổng 1.800 con, mật độ 30 con trên 1 m². Kỹ thuật, chị Lan kết hợp nuôi cá trình với trồng rau thủy canh phía trên bể, tận dụng nước thải từ bể để tưới rau. Chị dùng thức ăn viên và cá tạp, thay nước 50% mỗi tuần. Kết quả, sau 10 tháng, thu hoạch 1.440 kg cá, tỷ lệ sống 80%, giá 270.000 đồng trên 1 kg, doanh thu 388 triệu đồng từ cá. Thêm 50 triệu đồng từ rau, tổng thu 438 triệu. Trừ chi phí, giống 30 triệu, thức ăn 120 triệu, vận hành 40 triệu, lãi 248 triệu đồng. Điểm nổi bật, mô hình này tối ưu hóa không gian, tăng thu nhập từ cả cá và rau, rất đáng học hỏi. Kết luận, nuôi cá trình trong bể xi măng là một hướng đi đầy tiềm năng, vừa tiết kiệm diện tích, vừa mang lại thu nhập ổn định. Với những bí quyết chi tiết và các mô hình thực tế trên, tôi tin rằng bà con đã có cái nhìn rõ ràng hơn về việc nuôi cá trình trong bể xi măng. Dù bà con bắt đầu từ quy mô nhỏ hay lớn, chỉ cần làm đúng kỹ thuật, kiên trì và chăm chỉ, bà con hoàn toàn có thể thành công. Hy vọng bài chia sẻ này hữu ích cho bà con. Nếu thấy hay, đừng quên nhấn like, subscribe kênh của tôi để xem thêm nhiều nội dung thú vị nhé. Chúc bà con nuôi cá trúng lớn và gặp nhiều may mắn.